在不能吃啊， Hả? 现在不能吃啊。 Nấm không ăn được, nấm độc không á. Ăn vô giật bật bật. 11 phút nữa, nãy giờ 15 phút mà giờ còn 11 phút nữa mới được ăn. Mạnh dạn ăn lẩu nấm độc đặc sản của cô Minh. Nấm dại là đặc sản trứ danh của tỉnh Vân Nam, vùng đất nổi tiếng với hệ sinh thái đa dạng và khí hậu thuận lợi cho hàng trăm loại nấm rừng phát triển tự nhiên ở đây. Vân Nam được mệnh danh là vương quốc nấm của Trung Quốc và là nơi có sản lượng nấm dại lớn nhất của nước này. Vào mùa mưa từ tháng 5 tới tháng 9 thì người dân sẽ đổ xô vô những cánh rừng để mà hái nấm đem bán, mà phải là dân rành lắm mới phân biệt được có loại nấm, vì rất là dễ lộn với các loại nấm độc và ít độc. Chính phủ thì luôn ra khuyến cáo và tuyên truyền về các loại nấm độc ở Vân Nam. Chỉ riêng năm ngoái thôi thì đã xảy ra gần 600 vụ ngộ độc, gây ra cái chết của 13 người. Vì nấm độc làm suy gan và nhiễm trùng nội tạng trong tức thì. Nhưng mà vì nấm dại rất ngon và lại người bản xứ ở đây rành, nên đây vẫn là một cái đặc sản dạng người mê ở Vân Nam. Ở đây thì có cả một cái khu chợ chuyên bán nấm dại được chính người dân đi bẻ ở trong các khu rừng và mang tới đây bán. Giờ thì chúng ta hãy thử đi dạo một vòng để coi chợ nấm và rau củ ở đây ra sao ha. Ok, đã có mặt tại chợ trái cây, có thể nói là lớn nhất của tỉnh Vân Nam, tại Côn Minh. Và Côn Minh chính là thủ phủ của tỉnh Vân Nam. Đây một bề cam luôn. Trái cây Trung Quốc cái nào không có chứ, mà hình như là nhập khẩu Việt Nam cũng nhiều lắm á. Sầu riêng nè, trái vải nè, chuối nè, thanh long nè. Mình đi vòng để thấy là trái cây ở đây phong phú đa dạng sao hang. Vân Nam rất là nổi tiếng về nấm nha. Bởi vậy mà Vân Nam có nhiều blogger nổi tiếng về đồ ăn ở Vân Nam lắm á. Lý Tự Thất cũng sống dù là ở vùng Tứ Xuyên nhưng mà cũng rất là gần với Côn Minh, khu Vân Nam. Tiếng mua tụng mà. Tiếng mua tụng nữa rồi. Này nấm cái gì màu vàng ngổ vậy ta? Bình thường mình thấy mấy loại nấm này là nấm khô mà giờ mới tận mắt thấy là nấm tươi luôn á. Nấm nhưng mà mọc như san hô rồi nè, xè đó. Bữa này em bữa qua Mỹ thấy bán cũng nhiều nè. Kìa trái bí đao bự khổng lồ luôn. Bí đao đó ăn nguyên làng nguyên dòng họ luôn á. Bí đao đó bên Trung Quốc người ta hay lấy để mà làm mứt á. Nấm mà còn đất luôn kìa không? Hấp dẫn ghê trời. Còn hàng nông sản đặc biệt, đặc trưng vùng quê rồi hái trong rừng cái gì. Cái quầy này trưng bày đẹp quá, ai tới cũng chụp hình cũng ai mua. Cái này sao giống ngó sen quá vậy mà không biết cái gì trắng trắng nè. Cái này sao giống bông điên điển quá vậy? Mà nhiều cái bông này lạ quá. Cái bông này cũng ăn được nữa hả? Bông lại nè. Hay mua về để ốp trà trời. Có cái nấm này lạ nè, nấm gì mà vàng vàng giống như cái bông biển vậy, bọt biển vậy. Đây chính là chợ nấm Mộc Thị Hoa, là chợ tập kết nấm hoang dã lớn nhất ở đại lục, nằm rất là gần với nhà ga Côn Minh, thủ phủ của tỉnh Vân Nam. Đây là điểm đến nổi tiếng và quen thuộc của những người sành nấm, thương lái, đầu bếp và cả khách du lịch nữa. Nấm dại ở đây không chỉ được coi là một cái nguyên liệu hảo hạng dùng trong nấu ăn, mà còn là một thứ dược liệu quý giúp bồi bổ cơ thể. Nấm thì được thu hái từ các vùng rừng núi ở Vân Nam, Tứ Xuyên hay là Tây Tạng. Một số loại nấm quý như là nấm tùng nhung, dương đỗ quỳ, hoa thụ nhung, linh chi phục linh, nấm đông cô rừng hay là nấm hầu thủ. Quá trời quá đất luôn, tha hồ mà lựa chọn. Mà một cái chợ này vừa to vừa bự vừa sạch sẽ. Sau khi tham quan chợ nấm thì bây giờ chúng ta hãy tới nhà hàng để ăn thử món lẩu nấm đặc sản của Vân Nam nhé. Nhà hàng này có tên là Vân Nam Giả Sanh Khuẩn Hỏa O Đầu Bài, tức là nhà hàng lẩu hàng đầu về món nấm hoang dã ở Vân Nam. Thuận Thái là một trong những chuỗi nhà hàng chuyên về lẩu nấm dại rất là nổi tiếng ở Vân Nam. Tới Côn Minh thì nhất định bà con cô bác phải thử qua loại nấm rất là đặc trưng vùng miền ở đây ha. Nấm dại được lựa chọn kỹ cùng với rau rừng tươi mang đến cho thực khách một cái hương vị ấn tượng đậm đà, chuẩn vị Vân Nam luôn, kết hợp với rất nhiều loại thảo dược, hầm chung với gà đen thả vườn. Một chiếc lẩu xinh cho 2 người ăn thì khoảng 600-700 ngàn vậy đó. Nhà hàng nằm ở trung tâm của phố cổ Côn Minh luôn, rất là dễ kiếm, để tới ăn một lần cho biết. Dạ. Wow, quay cái đây nè. Thôi lẩu nấm này ha. Khói đồ nữa ha.
Tới Vân Nam là mọi người phải thưởng thức lẩu nấm rừng nha. Ở Côn Minh hay là ở Đại Lý, ở Lợi Giang gì cũng có, đặc sản của Vân Nam. Rồi cái này mà được lên rừng đi hái nấm gì chắc đã lắm nè. Mấy phần nấm luôn, nấm lạ lạ không mà trời, chưa từng thấy chứ luôn á. Để khói rồi lên, tạo hình đẹp quá nè. Một phần vậy là 230 tệ. 这个是美味牛肝菌， Mỹ黄牛肝， từng loại nấm mà không hiểu gì hết trơn. 这个是竹荪， Chùa Sơn, rồi nấm thì ngộ ha. 这是美味牛肝， Ồ, 这白底菌。锅开之后叫我们过来计时，现在还不能吃啊。 dạ. Tặng tôi chịu. Xin chào buổi nắng chưa? 对， Nấm không ăn được, nấm độc không á. 你好。 Ăn vô giật bật bật. Trong đây có gà rồi thêm một phần bò nữa nè. Bò này bò leo núi, giới thiệu về bò Tây Tạng vậy nè. Bò vùng núi cao rồi đó. Là toàn đồ rừng không á nha. Gà cũng gà đen luôn nha. Thôi cái giá đâu rồi? Cái bò 6 chứ. 6 chứ. 现在不能拿的。 Tại vì sao nóng này nói chung là phải nấu lên mới đảm bảo an toàn, bởi vì mà giờ chưa có đưa đũa cho mình. Sợ đưa đũa cho mình gấp bậy bạ quất ăn luôn. Phải đợi đúng chất lượng nhiệt độ đồ nóng lên thì mấy cái rau rừng mới đảm bảo an toàn. Ôi ngoài nấm mình còn có một cái rổ rau nữa nha. Rau gì giống như rau rừng, cái này giống như rau lũi của mình vậy nè. Còn này giống như giá hay sao mà bự vậy ta? Mấy cái gì nữa nè. Ôi quá bự rồi. Rồi cái này giống như cây kiển mà đem cho mình ăn vậy tràn. Thơm quá à, trời ơi, giờ mình lẩu bốc lên thơm ghê nè. Vô nhà hàng này ăn là phải đợi hai thứ, một là bốc số đâu ra 15-20 phút gì đó mà được vô ăn. Rồi xong rồi phải tiếp tục chờ đếm lùi nữa nè. 11 phút nữa, nãy giờ 15 phút mà giờ còn 11 phút nữa mới được ăn. Để đảm bảo là nấm chín đủ thì mới bay hết chất độc, thử hết khuẩn gì đó. Giờ không có đũa, không có muỗng, không có giá gì để múc cái chân nè, phải đợi đúng mới giao ra nha. Giờ phải đợi đúng chín đều cho giống như chất độc tan biến bốc hơi lên rồi nữa mới ăn được. Giờ đói bụng quá, đợi héo mỏ luôn. Ồ tới giờ cô nương ơi, cô nương gì vậy? Ký giấy sinh tử hay gì vậy? Số điện thoại với tên cái gì vậy? Ăn là phải ký giấy miễn trừ trách nhiệm mà. Ồ cái gì thế ghê, phải lấy mẫu hả? Lỡ có vấn đề gì á thì còn biết truy ra. Nấm độc là độc khuẩn đúng rồi. Tú xuân,这是土笋。竹荪在里面了呀，没毒， Mẹ thủ. 可以吃了，没毒。 Rồi hết độc rồi đó, ăn được rồi đó. Ghê. Rồi lấy mẫu đi đâu trời? Xét nghiệm nữa. Rồi. Thằng lấy mẫu kêu ghi tên số điện thoại vô nó làm gì vậy? Ăn mà sao hồi hộp vậy? Giống rồi đó trong phim Như Ý có vụ lấy nấm độc cho thái tử ăn á. Ngọt quá à. Ôi nó hầm đủ thời gian lên giờ nấm trộn lên ra nước ngọt ghê á. Ngon nha. Ngọt nước quá à. Món cuối cùng là nguy hiểm nhất, nấm độc đỏ. Loài nấm ác quỷ gây ảo giác, co giật, suy thận và có thể dẫn đến tử vong nếu ăn phải. Ngon á. Nhưng mà nhà hàng này đã làm loại nấm đó thành một món bánh kem rất là bắt mắt. Ở trên có rắc thêm một lớp dừa nữa nè, giống bánh lăng của mình đó. Tất nhiên là Vân Nam không chỉ có đặc sản lẩu nấm mà còn nhiều món khác nữa sẽ được Khoa Ca giới thiệu ngay sau đây, sau khi mình đi một vòng chợ để tham quan và đi tới một cái cung đường phượng tím nổi tiếng. Đi thôi. Củ này củ gì ạ? Củ sắn hả? Không phải củ sắn, củ gì á? Công nhận bên này củ gì cũng bự. Ở cái này sao giống ở miền Bắc mình quá kìa. Thuốc lào. Bên đây hút thuốc lào nhiều quá nè. Thấy không? Mấy cái ống này nhập về Việt Nam bán hay sao? Bị hợ luôn trời. Mà trong miền Nam là không bao giờ thấy ha. Có trái dâu tằm ở Trung Quốc nữa, bự vậy nè, đẹp nè. Mà rẻ ghê luôn. Đây. Mà trái dâu tằm này mới lạ nè, trái dâu tằm mà chè thòn lòn như sâu vậy nè. Ngon lắm nha. Ngọt ngay luôn. Ngọt mà giòn.
Đi cơ tôi sợ. Hả? Tôi sợ sẽ. Ơ sữa. Ơ sữa ủ. Ngon quá. Một rổ vậy 25 tệ. Cái cơ ủ khoai. Ủa rẻ quá vậy, này có 5 tệ à. Hả? Nguyên hộp luôn. Ồ Trung Quốc rẻ quá. Giờ đây trộn trộn nữa kìa. À, giống gà trộn gỏi của mình quá vậy. Gà xé phai, gà xé phai. Thơm dầu mèo quá. Nghe đồn là mì Ý cũng xuất phát từ Trung Quốc do Marco Polo mang về. Vậy có khi nào thịt muối của Tây Ban Nha cũng xuất phát ở Trung Quốc luôn không kìa? Đi hệt hôm bữa mình đi ở Tây Ban Nha kìa, Barcelona mấy cái đùi kìa. Đúng rồi, thịt heo muối nè. Đâu khác gì ở châu Âu đâu trời. Nè mà đóng lại cái in tiếng Anh là thành rồi đó. Là thành hàng Made in Europe rồi. Xuất xứ ở châu Âu. Đây là bánh lọt Trung Quốc nha, bánh lọt đủ màu. Bỏ mứt vô nữa kìa. Mứt hoa hồng luôn kìa. Đồ xanh đồ, có táo tàu nữa. Hộ chứ. Này mát lạnh được á, uống giải nhiệt. Có đường đen nữa hay gì cũng hấp dẫn á. Mà không có cho đá vô trời. Bánh lọt. Rồi thấy mình mở hàng đắt chưa? Chỗ nào mà có phao ca tới là khách mình nộp vậy đó. Đâm lộn đầu hoài vậy. Bữa là đốt lộn nhang, đốt lộn đầu. Có đường đen nữa nè, bánh lọt đường đen. Mát lạnh quá. Vừa uống chè vừa uống nước. Trời, đi Trung Quốc viết mà mình không nói được tiếng Trung thấy ổn gì đâu với trời. Mà giờ học thì cũng tiến bộ được chút xíu. Mà đó mình cũng dốt thiệt á. Lúc mà học ở phổ thông á, người ta kêu chọn ngoại ngữ thứ hai đi chọn tiếng Pháp, xong giờ quên hết trơn đâu có xài đâu. Biết gì đó học tiếng Trung lại giờ tha hồ mà qua đây nói chuyện trả giá. Mà tiếng Trung dễ nói, mình học thời gian là nói được rồi đó. Mà nói ai cũng thêm bộ tụng như trời. Trời cái gì vậy? Ủa cá sấu này khởi giả vậy? Đồ thiệt. Rồi đâu mà cá sấu giữa chợ gì trời. Cá sấu được tính vô hải sản ở Trung Quốc luôn. Ôi hải sản Trung Quốc nhìn cũng nhiều loại quá nè. Trong chợ mà có bán cua hoàng đế luôn. Nè con cá thòi lòi nè. Cá thòi lòi ở Cần Giờ một đống luôn, đây cũng bán nữa. Mà cái giống ở đây nhìn nó lạ hơn. Wow, sợ mãi sấu cá, sấu dũy. Sáng mãi. Việt Nam. Did you tell me? Your hair is so beautiful. This one. Dũy. Dũy hả? Là sấu, dũy. Cá sấu. Con này thấy còn xấu hơn cá sấu nữa, sao không đặt tên là cá sấu? Có không xa. Tiểu Long hả? Là tôm Tiểu Long. Tiểu Long. Rồi đi đúng mùa ghê. Đây là mùa mà cả con đường này sẽ nở cơ kìa. Toàn là bông phượng tím thôi. Ở đây còn có một chiếc xe mà trưng trang trí những cái bông phượng tím lên trên đó. Ôi trời ơi, xe trang trí đẹp quá vậy. Chỉ có mùa phượng tím này mới có những chiếc xe này thôi nha. Xe này lên đó thì mình sẽ ngồi được sát với cái cành bông luôn. Những cây phượng tím này quá trời bự rồi kìa nè.
Ở đây quá trời mát mẻ, không muốn đi xuống luôn. Người dân đổ xô tới đây để mà chụp hình. Cả một con đường này rất là dài nha, 7-8 cây số mà toàn là dọc cây phượng tím vậy thôi. Đúng là Trung Quốc vào mùa tháng 4 và tháng 5 là đi đúng mùa là sẽ có hoa đào, hoa mận, hoa mơ, tulip, rồi đầy đủ hết. Và đặc biệt là mùa này cũng có phượng tím nữa. Ủa giá lên đây nhiều ta, thấy vui á. Này sẽ biết rồi, có dịch vụ chụp hình nữa nè. Đi vòng thưởng thức mùa phượng tím của Khôn Minh nào. Rồi công nhận hôm bữa ở Việt Nam mình thì phải lên Đà Lạt để mà săn phượng tím, mà bữa mình cũng lên Đà Lạt thấy le que có vài cây à, xa xa mấy có một cây. Mà sao Việt Nam mình không trồng thành một cái con đường như vậy nè, thẳng tắp, thu hút khách du lịch thấy ghê luôn, quá đẹp. Đó giờ nghe danh phượng tím giờ mới thấy một cái con đường đã vậy. Cali ở Mỹ cũng có con đường đầy phượng tím vậy nè, mà đâu ai ra chụp hình như ở Trung Quốc đâu. Nghe nói là những con đường phượng tím ngoài Cali ra thì ở Trung Quốc cũng đẹp, ở Úc cũng đẹp, và ở Nam Phi hình như cũng có một phượng tím. Đây. Quy xa ta cưa. Ôi dịch vụ chụp hình lại nở rộ vào mùa phượng tím thế này. Thôi bắt thang lên để mà giới tới những cái hàng cây phượng tím. Ở đây đặc biệt là có duy nhất bông giả mà bông phượng tím nha. Tính là phượng đỏ đâu có thu hút bằng phượng tím đâu hả? Mà phượng tím quá trời đã. Hôm nay thời tiết cũng rất là đẹp. Rồi chụp hình đông quá, không có chỗ đi luôn. Mà mọi người thấy Trung Quốc làm du lịch chưa? Nguyên con đường phượng tím là chặn nguyên cái con đường này để mà trở thành con đường đi bộ cho du khách đi tham quan chụp hình thôi. Và nhớ là phải chọn vào dịp mùa xuân nha, từ tháng 4 tới tháng 5. Sau Tết là mình đi liền. Thứ nhất là vừa ít người, lúc đó thì không phải là những kỳ nghỉ lớn của Trung Quốc, nên số lượng đi cũng không quá đông, và đặc biệt là thời tiết cực kỳ đẹp và đúng giờ dịp mùa hoa nữa. Ở Hà Nam bông mẫu đơn thì có trà hoa mẫu đơn, còn đây thì có trà hoa phượng tím nữa nè. Sữa ủ biên tờ biên tờ 看兰花眼，喝兰花饮，把兰花饮带回家。 15 tệ. Ôi có màu đẹp ghê chưa? Có kem nữa nè. Sư cô tôi sợ sữa bông hình cây kem. Có kem hình cây bông. Lạng hoa viện, lạng hoa viện. Quả quả ải cuốn miệng tươi Côn Minh. Màu tím quá đẹp rồi nè. Trà chanh bông phượng. Phượng ơi anh yêu em. Rồi biết topping trong đây là cái gì không? Topping là bông luôn á. Bông hoa này nó bỏ trong đây nè, mà nhào đường lên. Ngay rốp rốp luôn. Dưới đây nè. Rồi cây kem nè. Kem màu tím đẹp ha. Nè quá trời bông dưới này luôn. Bình bông màu tím. Hôm nay màu tím lên ngôi rồi. Ôi dọc bờ kênh nè. Bông gì mà nữa thả rụng xuống. Đang rụng sắp hết mùa rồi. Lả tả rơi xuống. Mà con kênh là sạch bon luôn.
Kênh của người ta trải qua nguyên cái thành phố lớn vậy đó mà trong veo mà. Chỉ thấy là cỏ cây nó trôi thôi chứ không có miếng rác nữa. Rồi đi con đường này mắc rượi luôn. Đảo á, bông thì nó phủ xuống là đà. Có con bác này để cơm hình như là cho chim ăn nè. Ở đây chim nhiều ghê. Đẹp quá. Rồi cảnh mùa xuân quá thơ mộng. Nhà cái hậu quanh năm mát mẻ mà của mình rất là thích hợp để mà trồng hoa. Và đây chính là chợ hoa Đẩu Nam, là có thể nói là chợ hoa lớn nhất ở Trung Quốc và cũng là một trong những chợ hoa mà lớn nhất ở châu Á mình. Mày vô mua bông đi, chợ hoa Đẩu Nam, chợ hoa lớn nhất ở Trung Quốc. Thổ ba. Tôi chịu á, tôi sợ hoa. 20. Ồ, có sữa rẻ quá mà đẹp chứ sợ. Nói là cái chợ nhưng mà thực ra mình thấy này giống như một cái trung tâm thương mại hơn á. Có tới 3 tầng lận. Mà tầng nào cũng toàn là bán hoa với cây kiển không à. Trời ơi. Và đặc biệt là ở chợ hoa này có cả đấu giá nữa nha. Đấu giá bông. Đó giờ thì mình nghe là đấu giá cá ở Nhật. Mà ở đây có đấu giá bông nữa. Vào một buổi sáng nếu mà sáng sớm mọi người tới đây thì sẽ chứng kiến được cái màn đấu giá bông. Giờ mình đi tham quan một vòng chợ coi. Có những cái giống hoa nào lạ không? Ôi với sen đá thì mà 16 chậu mà chỉ có 35.000 10 tệ à. Ôi trắng buốt luôn, quá đẹp rồi. Này là bạch hoa liên. Rồi giống như thiên sơn tuyết liên kìa. Trời ơi số này đẹp quá vậy, như mũ vậy, bằng mũ gì chưa từng thấy luôn. Trời bên đây đúng là đỉnh cao của sen đá luôn á. Thôi chợ bông này sỉ lẻ gì đều có hết nha. Chợ hoa Đẩu Nam thì xuất khẩu đi khắp thế giới luôn. Và chắc là xuất qua Việt Nam mình cũng nhiều lắm á. Khác với cái chợ bông hôm bữa mình đi ở Ấn Độ. Chợ bông của Ấn Độ thì người ta thắt thành dây để mà cúng ở trong những cái đền đài. Còn chợ hoa ở đây thì đa phần là dùng để cắm ở nhà thôi. Chắc là cũng để trang trí trong đám cưới nữa. Quá trời loại hoa, loại bông nhiều ghê, đủ màu sắc hết. Chưa có chợ nào mà thấy thơm ngát như ở đây. Ở đây giống như là một cái siêu thị hoa vậy đó chứ không phải là một cái chợ bông nữa. Người ta đi mua là xách giỏ rồi xách xe đẩy để đi mua bông rồi để vô. Mua nhiều lắm chứ không phải mua 1-2 bó như mình đâu. Ngày bình thường đã thấy nhiều bông như vậy rồi chắc Tết rồi còn nhào nhạt dữ dội hơn nữa. Rồi cái này mà chỉ có 6 tệ, chưa tới 20.000 tiền Việt nữa nè. Quá đẹp rồi. Như một cái dương miệng vậy đó. Này cho cô dâu đội cho đẹp trời. Chú rể đâu được không? Thiên Vô Tụng, nói hồi Thiên Vô Tụng nữa. Ngoài của rồi. Ngoài của rồi.哪里的你们是？ Là chống越南lại thôi. 越南。越南。越南。越南。越南我去过。去过。去了几次。哪里呀？你去哪里？越南的那个富国岛也去过。富国岛。Phu Của Tàu là ở đâu? Phú Quốc hả? Phú Quốc, Phu Của Tàu. 对对对。好看吗？漂亮吗？还有虎口，这边我们都去了2次。2次。你在这里买花多年了？20年。哦，20năm。本地的斗南人。你在这里？对对对。Quảng Ninh。Thôi đây chính là chợ bông Đẩu Nam, chợ bông lớn nhất của Trung Quốc và chính là chợ bông mà lớn nhất ở châu Á mình. Ở đây thì bạn có thể thấy muôn vàn loài hoa. Chỗ này thì mình có thể tự tay lựa sau đó bó thành kiểu theo ý thích của mình. Ngoài khu chợ ở bên trong thì có một cái khu chợ bông bên ngoài nữa. Ở đây thì có ẩm thực địa phương rồi bán đủ thứ, sạp hàng đồ ở đây quá trời đông đúc luôn. Ở Trung Quốc này người ta không có mua để tặng Valentine 14 tháng 2 như bên mình và mấy nước khác đâu nha. Bên đây người ta ăn lễ tình nhân và là vô ngày Thất Tịch, ngày mùng 7 tháng 7, đó là ngày mà Ngưu Lang Chứ Đữ gặp nhau. Lúc đó thì chợ này bán đông đúc. Rồi nam thần tới đây để mà mua để tặng cho người yêu của mình. Thắng cảnh là 3A nha. Cái chợ thôi mà cũng được 3A nữa. Tại vì chỗ này cũng là một cái điểm tham quan của du khách khi mà tới của mình. Ủa,
Đối diện chợ đây ta xếp hàng làm gì mà dài với trời kìa. Nguyên cái lòng là đường toàn người xếp hàng không, lên đây coi coi cái gì vụ gì trên này. Đây lại lên nhiều chuyện. Coi món gì mà đắt như vậy hay là có chuyện gì mà người ta sẵn sàng xếp hàng đợi lâu vậy? À, xếp hàng đợi rước con nha nội ơi. Phải không? Hay là mua cái gì vậy? Xếp hàng đợi rước con. Trường tiểu học đây nè. Tưởng nó mua bánh hay gì. Ôi bên này rước con là phải xếp hàng vậy đó hả? Đứa nào ra trước là phụ huynh đứa đó sẽ được đứng ngồi đầu tiên á, cũng theo thứ tự luôn. Ai cũng nói mình lúa làm sao, cảnh này chưa từng thấy trong đời. Ôi tối của mình là mình phải thử món lẩu chua ngọt nha, giống như kiểu Thái vậy đó. Ở đây toàn là những người từ Tây Sông Bán Nạp lên là nhân viên phục vụ nè. Chị gái mới nãy cũng mặc đồ giống như người Thái vậy đó. Cô người Tây Sông Bán Nạp này xinh gái quá nè. Này phải gỏi dầm không? Nãy giờ có thấy dầm không? Trời ơi cái cối bên này nè. Dầm nát trái tim luôn. Yeah. Ủa gọi Thái đơn giản vậy thôi đó hả? Mà sao cái lẩu này ngộ nè bà con. Đợi trên một cái rổ nè. Không sao mà cái rổ mà có thể sôi được ta, rồi đợi lên cái gì, cái này gì ngộ quá vậy? Không phải là cái chảo nữa. Không biết là cái gì luôn. Giống như miếng giấy vậy đó. Mà sao để vô cái lò điện từ này mà nó cha nó có thể sôi lên được trời. Lẩu chua ngọt nè. Mà nãy thấy người ta bỏ vô nào là khế, nào là cà chua. Rồi cái trái là cái trái hồ lô ngò đường nè, trái hồ lô nè. Sao lửa lớn quá vậy? Thôi giờ mình bắt đầu đây, bỏ thịt vô cái đã. À, có chanh dây trong đây nữa nè, nước súp này lạ ghê. Này cũng là món đặc sản ở Côn Minh nha. À, quay qua đây chào coi sao bên đây nhìn mình hoài vậy? Thiên Mô Tụng mà. Thiên Tụng mà. Ta sư Thái của rỉnh của sư dưới nạn rỉnh. À, Lạc Sơn. Ở Lạc Sơn qua. Nghe mình giới thiệu quay vlog thấy lạ lắm cái. Không, tại bên đây ta toàn là livestream không mà đâu có ai quay như mình đâu. Mà mấy thánh livestream này cũng hay thì có đưa cái máy lên mình nói lia lịa cho đắt hết chứ. À, YouTube. Mấy người hỏi mà kênh của mình là cái gì kìa. Mà bên đây đâu xài YouTube đâu. À, YouTube. Được chưa? YouTube. YouTube bị chặn ở Trung Quốc mà. Được chưa? YouTube. YouTube. Của sư TikTok đua gì anh? Ôi nước lẩu ngon lắm nha. Người Việt mình qua đây chắc mê nước lẩu này á, chua chua ngọt ngọt nè. Để hệt món Thái luôn. Bốc lên mùi chua luôn. Cái này đâu? Cái này giấy hả? Không biết cái gì nó ngộ ta, cái này á. Phải giấy không? Cứng. Bây giờ là nó ấy rồi đó. Ăn thế nào con? Mà nè, nó đâu có thấm qua đâu. Man chậu. Man chậu. Chúc vui vẻ. Bỏ rau vô. Rau cúc tầng ô vô. Rau kỳ vô. Bãi thai vô. Cay dữ trời. Quá thì cay à. Để mình vô nhà bếp để coi nha. Cái món mà mình giới thiệu đặc trưng nhất ở đây mà mất tới gần 40 phút để nấu. Đó đây. Sulama. À chính rồi. Đây là món gì? Bồ câu. Gì bồ câu trung tình nha. Này là threesome trên một cái tổ. Dù là trái tổ tới nơi rồi nhưng mà vẫn ở cạnh bên nhau. Bồ câu threesome. Sao đợi cái gì lên ta? Nướng bằng than luôn nè, thấy không? Nướng than củi nha. Nướng than củi quá trời nhiều luôn. Từng ô vậy. Wow. Ủa sao phải bỏ này vô chi ta? À này biết gì không? Phải rơm. Cái này là thông. Cái này là thông á, ta để vô cho thơm á. Thấy không? Đây là lá thông nè. Thì là chính rồi kìa, cái này của mình nè. Ủa trong có cái nước gì hả? Trong có cái nước gì hả? À, nước gì để mà ủ vô món này đặc biệt ở đây nè. Dầu á. Không, ta phải ướp vô để ta nướng vậy đó.
Mà cái lá thông nướng là không khét không cháy luôn ha. Cái lá kim á. Ôi nướng vàng đều giống cái màu mương mướt như là vịt quay Bắc Kinh vậy nè. Ồ đây nướng đều vậy đẹp á, vàng đều luôn. Thôi ra trước nha, cay quá. Ê, bồ câu đưa Thư, ai về đưa lộn chỗ vô bếp luôn. Vì cái món bồ câu nướng này mà nhiều người bị cuốn hút tới nhà hàng này á. Chút để tên nhà hàng dưới cho mọi người biết để tới đây ăn thử nha. Muối thơm quá vậy. Nóng quá. Nướng vậy mà vẫn còn quá trời mọng nước luôn nè, không bị khô. Cảm giác rất là ướt át trong dầm miệng. Cắn miếng nào là mỡ nó ứa ra trong miệng á. Kiếm lắm Fahoca mới quay đồ ăn đó nha. Đó giờ thấy mọi người coi vlog có bao giờ mà Fahoca quay đồ ăn đâu. Mà tới Trung Quốc là phải quay đồ ăn, bởi vì ta nói gì? Cái gì à? Ăn đồ Trung ở nhà Tàu, ăn đồ Hoa ở nhà Tàu. Ủa vậy? Ăn đồ Tàu ở nhà Tây. Lấy vợ Việt Nam. Giòn đã quá à. Vừa ăn mà không cần chấm muối cũng được nữa. Mới ra lò tôi rối luôn. Mình thấy sự khác biệt vậy nè. Rồi giữa Trung Quốc với mấy đứa phương Tây á, là qua phương Tây mình đâu quay phim được đâu. Quay ai cũng né. Nào là cái gì à, quyền riêng tư. Vô nhà hàng cũng không được quay nữa, ngay quay nhân viên phục vụ cũng không được luôn. Mà trong khi qua Trung Quốc á, ta biết mình quay như là để quảng cáo cho quán người ta luôn nè. Để đăng lên mạng xã hội thì cũng nhiều người biết tới, người ta tới ăn bởi vì người ta hỗ trợ mình. Người ta còn diễn xuất trước camera đồ nhiệt tình. Bởi vì đi Trung Quốc quay là dễ dàng nhất. Rồi mà phải ăn hôm nay nè, 191 tệ. Một con bồ câu như vậy là 44 tệ nha. Tổng cộng là 190 tệ, 700 ngàn. Rồi nha, đây thì Fahoca cũng xin trả lời một vài những cái bình luận mà rất nhiều người hỏi là biết dịch vụ visa bên nào mà tỷ lệ đậu cao, tư vấn nhiệt tình. Thì sẵn đây thì Fahoca sẽ giới thiệu đó chính là dịch vụ của Travelbee Visa. Sau khi tham khảo rất là nhiều công ty thì mình thấy là công ty này cũng rất là ok, chuyên visa đi các nước nào là Hàn, Nhật, Trung, Đài cho tới các nước Âu, Mỹ hay là Úc. Thì đó, sau khi tham khảo rất là nhiều những cái công ty dịch vụ thì mình thấy là Travelbee Visa là có tỷ lệ đậu ok nhất, giá cả hợp lý nhất và tư vấn nhiệt tình nhất. Cũng như là giấy tờ thì cũng đơn giản nhất. Do là thì công ty cũng có văn phòng chi nhánh ở hai đầu Hà Nội và Hồ Chí Minh, nên dù là hộ khẩu của mọi người ở đâu thì công ty vẫn có thể hỗ trợ rất là nhiệt tình và chu đáo. Đặc biệt là với visa Đông Á thì nếu rớt thì công ty sẽ hoàn tiền, nhưng mà có thể thấy là tỷ lệ rớt là rất là thấp. Với visa Mỹ thì công ty sẽ sắp xếp cho mọi người thực hành trước với những người đã có kinh nghiệm phỏng vấn trong vòng 5 năm để cô chú anh chị và các bạn có thể tự tin đi trả lời phỏng vấn. Còn với visa Anh, Úc, Canada thì sẽ có thêm thời giải trình để tăng thêm tỷ lệ đậu cho hồ sơ của mình. Và nếu như mọi người có nhu cầu xin bất kỳ visa nào thì có thể inbox vào phần đường link ở trong phần mô tả bên dưới nha. Ok, và bây giờ chúng ta hãy tiếp tục hành trình để khám phá cùng Minh Văn Nam.我们好久没见，有没有长大一点？破旧的以前，走不出的欲望，停在荒草漫天，孤单绕着思念流淌着的不安。每一晚才住了梦魇，你会翻过山，看到万丈青天，飞鸟正越过海面，你会迎着风，放着胆，唱着歌，把风景都